Hậu trường bộ phim Tân Bến Thượng Hải 1996 là một câu chuyện cảm động và đầy thăng trầm. Bộ phim là phiên bản cải biên của siêu phẩm thập niên 80, với bối cảnh phức tạp và nhân vật đa chiều, nơi tình yêu, lòng trung thành và thù hận đan xen. Đoàn làm phim đã trải qua không ít khó khăn trong quá trình sản xuất, từ việc tái hiện bối cảnh lịch sử thập niên 1930 đến những pha hành động mãn nhãn. Các diễn viên nổi tiếng như Trịnh Thiếu Thu, Trần Cẩm Hồng đã thể hiện vai diễn đầy tâm huyết, mang lại chiều sâu cảm xúc và bi kịch cho nhân vật. Họ không chỉ gặp khó khăn khi thể hiện những nhân vật với cảm xúc sâu sắc, mà còn phải đối diện với những áp lực lớn từ khán giả, khi bộ phim gốc đã trở thành biểu tượng văn hóa. Việc làm mới lại câu chuyện đã tạo ra những cảm xúc vừa quen thuộc vừa mới mẻ, nhưng cũng chính là thử thách mà dàn diễn viên và ekip sản xuất đã vượt qua một cách đầy ấn tượng. Chúng ta cùng xem lại hậu trường khi quay bộ phim này. Trịnh Thiếu Thu vai Vu Trấn Hải, Trịnh Du Linh vai Tô Thất Kiều, Trương Khả Di vai Cố Thanh Hoa, Trần Cẩm Hồng vai Hứa Văn Cường, Trần Tùng Linh vai Phùng Trình Trình, Lâm Gia đóng vai Đinh Lực, Lâm Bảo Di vai Tạ Đông, La Gia Lương vai Quách Tứ Duy, Quang Bảo Huệ vai Tiền Lai Hỷ, La Gia Anh vai Tôn Niệm Tổ. Gì chứ, tôi với Trương Khả Di hồi xưa là mối tình đầu đó. Năm đó, Trương Khả Di hẹn tôi bỏ trốn. Cô ấy đợi tôi cả ngày cả đêm trên tuyết, nhưng tôi không thể đến được, nên bây giờ tôi đang chuộc tội với cô ấy. Cô ấy đợi tôi suốt 3 ngày 3 đêm trong thời tiết lạnh giá như vậy, cứ như là chuộc tội với cô ấy, kiểu như vậy đó. Tôi 18 tuổi nhưng đã đợi suốt 18 ngày. Nhưng cậu chỉ đợi có 3 ngày 3 đêm mà đã không chịu nổi rồi. Vậy nên tôi cũng không tha thứ cho anh ấy vì ngày đó. Tôi rất thích anh ấy mà anh ta lại không xuất hiện. Đó là lý do tôi có oán hận trong lòng và trở nên lạnh lùng. Ngoài tất cả các con chip trên bàn, tôi còn đặt cược thêm một điều nữa, đó là cả tính mạng của Cố Thanh Hoa. Nhưng sao phải như vậy chứ? Trên bàn cược thì có quy tắc của nó. Phải nghĩ rồi, giờ đang rơi tuyết, ông còn nhớ đang làm gì không? Cô Cố chỉ nói thế thôi, ông lại tưởng thật. Ông định cầu nguyện 10 ngày 10 đêm mà. Thật phiền phức, cô ấy thật lạnh lùng, không thèm liếc nhìn ông một lần. Ông sợ cô ấy đến mức nào? Vậy bật lên rồi hả? Ôi, làm gì mà ai cũng ngồi lì ở đó để lười biếng vậy? Vẫn chưa sẵn sàng hả? Nghĩ thêm chút chắc được chứ gì. Nóng như vậy mà mặc đồ như vậy, còn phải giả bộ lạnh nữa, thật sự rất khổ. Cảnh quay này xong rồi. Đúng rồi, này anh Cẩm Hồng, tôi muốn hỏi anh một chút, là như vậy, nhiều năm trước, Phát ca, Châu Nhuận Phát đã đóng vai Hứa Văn Cường. Khi đến lượt anh đóng vai này, anh có tham khảo cách diễn xuất của Phát ca lúc đó không? Tức là có giống cách mà Phát ca đã thể hiện không? Thực ra, Phát ca thời đó học hỏi từ những diễn viên thế hệ trước, rồi diễn xuất đạt đến mức miệng cũng thể hiện được cảm xúc như vậy. Liệu có phải anh cũng làm như thế không? Tôi đã xem cả 3 phần của Bố Già. Lúc nhận vai trong Bến Thượng Hải, tôi xem để hiểu được không khí của cả bộ phim. Dù có chút máu me, nhưng thực ra lại thể hiện theo cách lãng mạn. Cậu có nhân tính không? Cậu có đạo nghĩa không? Chúng ta không có đạo nghĩa à? Tướng quân Tây Y của tôi luôn nói về đạo nghĩa. Dù tôi không giết hắn, ông chủ Phùng sẽ tìm người khác để giết hắn thôi. Vậy theo bạn, trong suốt quá trình quay, giai đoạn nào là khó khăn nhất? Ví dụ như với Hứa Văn Cường, giai đoạn nào là khó nhất? Là giai đoạn tôi theo đuổi anh ấy chứ. Bạn theo đuổi anh ấy à? Ừ, đúng vậy. Giai đoạn tôi theo đuổi anh ấy khá là vất vả. Bởi vì mỗi lần tôi gặp anh ấy đều nói với tôi, xin lỗi, tôi đi trước nhé. Cảnh đầu tiên tôi phải rời đi. Ở cảnh thứ hai, anh ấy lại nói, tôi có chút việc, cô Phùng, tôi đi trước nhé. Thật không ngờ lại gặp lại anh, còn là ở Thượng Hải nữa. Có rất nhiều điều không ngờ tới, thật là tuyệt vời. Tôi không tiện đưa cô về.
bên bờ sông Hoàng Phố, trên bến Thượng Hải, từng trận long tranh hổ đấu. Hôm nay, một lần nữa sẽ lại dấy lên cơn bão. Trước màn ảnh của TVB, sau nhiều năm chuẩn bị, chúng tôi đã dốc sức sản xuất bộ phim Tân Thượng Hải 1996 phút. Một lần nữa, đưa tác phẩm kinh điển đến trước mắt khán giả. Lần này, trong Tân Thượng Hải, chúng tôi còn đưa thêm nhiều yếu tố mới. Đội ngoại cảnh đã đến tận Harbin để quay phim, nhằm mang lại cảm giác mới mẻ cho khán giả. Trong chương trình đặc biệt này, tôi sẽ đưa các bạn đi khám phá nhiều câu chuyện hậu trường trong quá trình quay phim, bao gồm những tin đồn, chuyện tình cảm của diễn viên, và còn phơi bày nhiều khía cạnh ít ai biết đến của các diễn viên. Anh Chu, tôi muốn hỏi anh là, trong bộ phim Tân Bến Thượng Hải, anh đã đóng vai một vua cờ bạc. Vậy thật sự ngoài đời, kỹ năng đánh bạc của anh có giỏi không? À, mẹ tôi thường gọi tôi là vua đánh cược gạo. AZ, tôi chỉ biết đánh cược những thứ nhỏ nhặt thôi, làm gì biết đánh bạc thật đâu. Bước tiếp theo. Cảm ơn. 21 nút. Phải cảm ơn ông chủ Dư. Đánh cược thì phải chấp nhận thua. Coi răng như vàng vậy, tất nhiên rồi. Cô Thất à, cô thua rồi mà. Lý Căng còn nói rằng trong phim này, suốt ngày đóng cảnh tắm là vậy đó. Thật thảm mà, điều này ai cũng biết, thật thảm. Nhưng mà chuyện này đến rất tự nhiên. Cô sẽ không cảm thấy khó chịu. Lẽ ra phải đóng giả mà, cô sẽ nghĩ vậy thôi. Cảnh đó ổn không? Các bạn có đoạn phim nào chưa? Trời ơi, thật sự rất đau đầu. Không biết làm sao để diễn tả cảm xúc đó. Nhưng mà phải phù hợp để khán giả xem truyền hình. Anh không biết tắm à? Ha ha, tôi giúp anh tắm. Tránh ra, để tôi báo thù cho anh trai. Đừng. Nếu cô muốn giết thì giết tôi trước. Được rồi, vậy tôi sẽ giết anh. Còn một tin đồn nữa là về anh Gia Anh và A Thu Quang nữa. Hai người họ dường như thường hay nói là không đánh nhau thì không thân, không đánh nhau thì không thân. Rốt cuộc hai người có phải là một người chơi đàn guitar, một người chơi Nina âm nhạc, một người là lão sư trong giới kinh kịch, người kia là nam diễn viên nổi tiếng trong ngành truyền hình lâu năm. Ha ha, nhân vật này được gọi là anh hùng sa mạc. Cả kiêu ngạo lẫn bướng bỉnh, lại không có nước nữa. Ha ha, vậy rốt cuộc ai đảm nhận vai diễn này trong Thượng Hải? Ai đóng vai nhân vật này vậy? À, anh hùng sa mạc là do anh Gia Anh đóng. Ha ha, mặc dù anh ta nổi tiếng với tên tuổi lớn như vậy, nhưng tôi nghĩ trong một số khía cạnh, anh ta vẫn không bằng tôi. Ví dụ như tài năng hay khả năng trong bụng đó. Anh ấy muốn dùng cái danh sa mạc lên tôi nhưng thật ra không hợp lắm. Thực ra, tôi nghĩ cái tên Hoàng Nha Bạch trên đỉnh núi hợp hơn. Tại sao lại có cái tên này? À, người Quảng Đông chúng tôi thích dùng từ này để chỉ những người keo kiệt hay lợi dụng người khác. Nó rất gần với tính cách của nhân vật này. Ông chủ ơi, ngồi xe bao nhiêu ngày rồi? Dù là ghế nằm, nhưng tôi nói thật, lưng ông chắc không chịu nổi đâu. Vừa mới chơi xong ở đó, thắng anh một lần lớn như vậy. Đừng nói nhiều lời thừa nữa, được không? Có tin tức gì từ sư phụ không? Nhưng mà, Thu Quang thì sao? Lúc tôi và anh ấy đóng phim Thiên Địa Nam Nghi, anh ấy hay mời đi ăn lắm. Hầu như lần nào anh ấy cũng trả tiền. Vậy nên lâu lâu tôi cũng trả một lần. Có thể không biết là Thu Quang đã dùng hết suất của ta năm nay rồi. Vì vậy, Thượng Hải không cho nữa. Ha ha, ai cũng biết rồi. Gia Anh và Thu Quang có chút tranh cãi về việc mời đi ăn. Đúng là tranh mời ăn thật đấy. Dĩ nhiên, chúng tôi là hậu bối thì chỉ biết đi đâu ăn đây. Ha ha, chị Đô Đô lại mời uống trà chanh. Thu Quang mời ăn chim bồ câu. Chúng tôi cũng không quan tâm lắm. Tiết kiệm được nhiều đấy. Tôi đi mà chẳng cần mang tiền, không cần phải trả gì cả. Có lúc tôi đi làm mà còn không mang ví. Làm quan thì cần gì phải mang chứ? Nhà có rồi mà, cần gì chứ? Hôm đó họ cũng không có đấy. Tôi thật sự quý anh. Vậy tại sao anh không ở lại đây? Dù sao thì chúng ta cũng sẽ mỗi người một ngả sớm thôi.
Không đâu, chính anh đã nói mà, chúng ta là anh em cơ mà. Tôi thích ngón tay này lắm. Từ hôm nay, tôi nói với anh về hạnh phúc. Vậy chúng tôi muốn biết tại sao thế hệ trước, nhân vật Đinh Lực lại được yêu thích, còn tại sao Đinh Lực của thế hệ mới lại không nổi tiếng như vậy? Có phải là do sự sáng tạo nhân vật không, hay còn lý do nào khác? Lý do đầu tiên là cần phải tạo ra nhân vật mới. Lý do thứ hai là vấn đề hormone của Đinh Lực mới này có chút khác biệt. Do đó, cậu ấy không có nhiều lông như Đinh Lực trước đây. Ở bãi biển, có một người chuyên xem tướng Tây. Chị có đi xem không? Xem chỉ tay, tôi không có phần, vì khi chúng tôi vừa đến trường quay thì rất nhiều cô gái đều có chỉ tay. Tôi chỉ đứng đó nhìn thôi, vì cảnh quay đó là ở sòng bạc. Nếu tôi có mặt ở đó thì cậu ấy sẽ rảnh rỗi hơn. Vậy nên cậu ấy phải phát huy vai trò quản lý sòng bạc, đi xem chỉ tay cho mọi người. Trong sòng bạc đó, có một người chuyên xem chỉ tay. Anh ấy thích xem chỉ tay cho ai nhất, đã xem những gì. Chúng ta sẽ trở lại sau quảng cáo để xem tiếp. Tiết lộ đây, Cẩm Hồng không phải là người kết thúc, không được phép có quá nhiều người tham gia. Còn Trình Trình thì lại càng không. Vậy rốt cuộc đó là ai? Ồ, đó là Gia Anh Ca. Gia Anh Ca có nói là đã gặp cô ấy chưa? Có thời gian rảnh thì giúp người khác xem chỉ tay sao? Có, nhưng tuyệt đối không giúp tôi xem đâu. Tại sao vậy? Vì tôi là nam mà. Ha ha, anh ấy không xem cho tôi. Có thể anh ấy đang nghiên cứu gương mặt dạo gần đây. Ha ha, muốn tìm người để thử nghiệm, nhưng tất nhiên chúng tôi không cho anh ấy thử, vì chúng tôi biết anh ấy chưa nghiên cứu sâu. Để anh ấy xem rồi mất duyên thì sao? Nhưng những người khác không biết điều đó, nên anh ấy sẽ tìm người khác để thử. Tôi không biết, chỉ nắm tay là được gì chứ. Tôi thấy anh cũng rảnh, nên thử xem chỉ tay. Nhưng nhiều lúc tôi nhận ra, ngoài chỉ tay của mình hoặc của chị, anh rất thích xem chỉ tay cho các cô gái ở Đại học Khoa học và Công nghệ Hoa Nam. Có đúng không? Đúng thật, chuyện này có thật. Tại sao? Vì thật ra tôi đang làm điều này vì TVB. Cũng là để tiết kiệm tiền cho ông chủ thẩm, vì xem chỉ tay có thể biết được ai có tương lai hay không. Sau khi xem xong, tôi nói, cô cứ đi lấy chồng đi, đừng học nữa, vậy là không cần đầu tư thêm tiền để đào tạo cô ấy. Tiết kiệm một chút cũng là tiết kiệm nhiều tiền cho TVB, cũng không cần các giáo viên phải dạy nhiều. Nhưng anh có cảm thấy như đang sờ mó người ta không, khi chỉ xem chỉ tay cho các cô gái ở Đại học Khoa học và Công nghệ Hoa Nam? Còn các chàng trai thì sao, anh không xem à? Tôi không gặp chàng trai nào cả, vì trong sòng bạc đó, chúng tôi rất rảnh, ngồi cả tuần chỉ để xem người khác đánh bạc. Vậy nên trong khoảng thời gian rảnh đó, tôi đã dành nó để giúp các cô gái ở Hoa Nam. Tôi bày tỏ ý định muốn tiết kiệm tiền cho công ty qua cách này. Nhiều người có vẻ không hài lòng lắm vì họ không biết xem chỉ tay, còn chỉ tay của họ không tốt bằng của tôi, nên họ có chút ghen tị và nói xấu sau lưng tôi. Ôi trời, anh sao vậy? Anh biết đánh nhau mà. Gì vậy? Ôi trời, đau quá. Sư phụ, Hoắc Nguyên Giác đã dạy tôi. Ôi trời, sao lại như vậy? Mau đi bệnh viện trước đi. Ê, tôi sẽ bồi thường lại cho anh cái đã hỏng. Mau đi dập lửa đi, nhanh lên. Gì đó ở trong kia. Cái gì vậy? Ôi, nhà anh không có kiểu tóc hả? Sao thế? Tôi cứ tưởng trong 2 ngày anh chết rồi, thành heo quay rồi đó. Ê, không lẽ ngã xuống mà cũng không cần phải chửi người như vậy chứ? Này, tôi muốn hỏi anh một điều. Anh đã từng gặp tình huống nào chưa? Chẳng hạn như khi yêu đương mà giống như kiểu là anh em ruột vậy. Yêu đương mà giống như anh em à? Đúng vậy, chuyện này khó nói lắm, có giống hay không thì thật sự là chỉ là do quan sát thôi. Tôi đóng phim cũng đã quay nhiều cảnh này rồi. Tôi đã mua nó từ lâu lắm rồi, nhưng vẫn chưa đủ can đảm để tặng cô.